Goka xin chào, hôm nay mình trên tay bộ keycap iFace Grey Show. Bộ keycap có tông màu xám nhạt dạng double shot. Cái phần ký tự double shot này thì nó sẽ có màu trắng ngà chứ không phải là trắng tinh. Các bạn có thể nhìn thấy cái lớp double shot bên dưới đây, nó có màu trắng ngà. Bộ keycap thì sẽ có space dài 7U cùng các nút control với an 1,5U để chơi layout Win Keyless. Đồng thời bộ này cũng có hai cái space ngắn để chơi layout Alice. Tuy nhiên thì bộ này sẽ không có cái phần cụm 5 pad ở đây. Bộ keycap với tông màu nhạt này thì phù hợp với anh em muốn phối theo phong cách dạng retro, hoặc là muốn bàn phím của mình được có một cái tông màu nó nhẹ nhàng một chút, nó không quá sặc sỡ. Phần ký tự thì được in sắc nét, các viền chữ thì được in mềm mại.